Ngày 17 tháng 6 năm 2022 thêm 723 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 17 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có 723 ca COVID-19 mới tại 46 tỉnh, thành phố. Hôm nay số khỏi bệnh tiếp tục gấp 12 lần số mắc và không có ca tử vong nào. Quảng Ninh bổ sung 760 F0. Tính từ 16 giờ ngày 16 tháng 6 đến 16 giờ ngày 17 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 723 ca nhiễm mới trong nước, giảm 51 ca so với ngày trước đó. Tại 46 tỉnh, thành phố có 624 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 142, Phú Thọ 50, Nghệ An 37, Lào Cai 32, Vĩnh Phúc 29, Đà Nẵng 28, Quảng Ninh 27, Yên Bái 27, Thành phố Hồ Chí Minh 24, Tuyên Quang 24, Bắc Ninh 22, Nam Định 19, Thái Nguyên 17, Thừa Thiên Huế 17, Quảng Bình 16, Thái Bình 16, Hòa Bình 15, Bắc Giang 14, Hưng Yên 13, Hà Nam 13, Ninh Bình 12, Bắc Cạn 12, Cao Bằng 11, Hà Giang 11, Lạng Sơn 9, Hải Phòng 9, Sơn La 9, Hải Dương 8, Đồng Tháp 8, Lâm Đồng 7, Thanh Hóa 6, Quảng Trị 5, Lai Châu 5, Bình Định 5, Điện Biên 4, Bình Phước 4, Bà Rịa Vũng Tàu 3, Vĩnh Long 2, Bến Tre 2, Khánh Hòa 2, Phú Yên 2, Đồng Nai 1, Bình Thuận 1, Quảng Ngãi 1, Quảng Nam 1, Bạc Liêu 1. Sở Y tế Quảng Ninh đăng ký bổ sung 760 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh -20, Đà Nẵng -20, Hải Phòng -11. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Phú Thọ +22, Thừa Thiên Huế +17, Bắc Giang +9. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 730 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.736.408 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.395 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.728.642 ca, trong đó có 9.588.669 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.603.660, Thành phố Hồ Chí Minh 609.775, Nghệ An 485.217, Bắc Giang 387.662, Bình Dương 383.794. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 8.381 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.591.486 ca, thở oxy qua mặt nạ 38 ca, thở oxy dòng cao SFNC 1 ca, thở máy không xâm lấn 1 ca, thở máy xâm lấn 2 ca ECMO, 0 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 16 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 17 tháng 6 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.083 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 16 tháng 6 có 301.665 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 224.919.933 liều, trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 201.759.518 liều, mũi 1 là 71.488.698 liều, mũi 2 là 68.829.184 liều, mũi 3 là 1.507.422 liều, mũi bổ sung là 15.025.225 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 43.311.640 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 1.597.349 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.512.476 liều, mũi 1 là 8.953.385 liều, mũi 2 là 8.559.091 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 5.647.939 liều, mũi 1 là 4.892.844 liều, mũi 2 là 755.095 liều.